chân nguyên, chẳng cách không gian và chẳng thời gian. Chân nguyên, người vẫn chung chinh chờ ta trở về. Vậy thì những vị đệ tử trong thời Đức Phật á, nếu họ không có lòng giác ngộ giải thoát á, cho dù trước Đức Thế Tôn hoặc theo Đức Thế Tôn, niệm nhân ngã đó có dứt không? Tiếng chuông chùa vang vọng từ xa, sớm khuya như dục lòng ta. Dời ngọn núi nhân ngã, sừng sững ngăn chốn về. Lực bạc sơn bật dậy, giác ngộ thoát lầm mê. Mê lầm nên đau thương, chấm luân mãi. Chốn về thì đã hiện ra trước mắt rồi, núi nhân ngã thì cũng đã hiện ra trước mặt rồi. Muốn cái gì thôi. Trở về an trú chân nguyên, cuộc đời thôi hết đạo điên. Tâm thường như không chân nguyên. Nam mô Phật. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Kính thưa thiền sư Phong Môn, kính thưa các sư cô, sư chú và các thiền sinh trong tăng đoàn Bổn Môn Xứ Từ, và kính thưa tất cả những Phật tử đang online trong buổi pháp thoại hôm nay. Hôm nay Thầy đặc biệt mở quý vị nghe một câu chuyện rất là hy hữu. Hy hữu là tại sao? Một người mà Thầy muốn giới thiệu một vị thôi, một vị trong tăng đoàn của Đức Phật ngày xưa mà trở thành một trong 10 đệ tử lớn của Đức Phật. Mà người đó có một thân phận rất là đặc biệt. Quý vị biết đặc biệt làm sao không? Nếu mà nói cái người mà trong cái thời của Đức Phật đó chia 4 giai cấp rất rõ rệt, mà cái người đó là cái người ở tận cùng cái giai cấp, nghĩa là không còn có cái nào mà thấp hơn. Nhưng mà người đó sao? Cuối cùng là cái người mà ở tận cùng xã hội đó lại được giác ngộ giải thoát. Cũng như những đệ tử trong các giai cấp khác như nhau. Những đệ tử mà ở trong các giai cấp khác như là Bà La Môn, Sát Đế Lợi, Phệ Đà và Thủ Đà La, thì Thủ Đà La là cái giai cấp cuối cùng. Đó. Thì người đó là ai? Quý vị biết không? Người đó là Ubali, đó, một trong 10 đệ tử lớn của Đức Phật. Và từ nhỏ đó, Ubali sanh ra trong một cái gia đình Thủ Đà La, tột cùng xã hội. Cho nên không được ăn học, không ngoi lên ở trong xã hội bất cứ việc gì. Mà còn có cái tàn hại nữa là nếu mà cái người Thủ Đà La đó mà ra đường mà ngước mắt nhìn cái người Bà La Môn, hoặc là ngước mắt nhìn cái người trong giai cấp Sát Đế Lợi, là bị móc mắt. Nghĩa là gặp hai giai cấp đó là phải tránh, phải núp một bên. Ngay cả nhắc tới tên của một vị Bà La Môn cũng bị cắt lưỡi nữa. Quý vị thấy không? Mà ngay thời của Phật, 4 giai cấp đó rất là rõ ràng. Thậm chí nếu cái người Thủ Đà La mà
cãi lời của Bà La Môn hay là cả lời của Sắc Đế Lợi là bị luật pháp làm sao? Đổ nước dầu sôi trong lỗ tai. Vì thấy cái thời đó là cái thời mà giai cấp rõ rệt vô cùng, mà cái người Ubali này là ở tận cùng đó đó. Quý vị thấy sao? Cái đặc biệt là khi Ubali lớn lên đó, thì lẽ nhiên là cha mẹ cũng phải kiếm cho một cái nghề để mà nuôi sống cái bản thân. Và bởi vì Ubali á, có cái sức khỏe và cái thân thể nó ốm yếu, cho nên cuối cùng là dạy cho cái học nghề hớt tóc thôi. Và Ubali học cái nghề hớt tóc một thời gian thì rất là thành thạo, và hớt tóc trở thành một người thợ hớt tóc giỏi. Cho nên được người giới thiệu và tuyển vào trong cung thành ca tỳ sa là vệ. Để làm chi? Để hớt tóc cho các hoàng tử, hớt tóc và cạo râu cho các hoàng tử. Và thời đó đó thì các hoàng tử thì gồm có ngài A Nan nè, Đề Bà Đạt Đa nè, A Na Luật nè, đều được Ubali cạo râu và hớt tóc hết. Và cái bản chất của Ubali nó rất là chân thành, và làm việc á, rất là chuyên nhất, cho nên được các hoàng tử rất là thương. Thì nhờ vậy đó, đến khi Đức Phật ngài thành đạo thì ngài nghề về thành đó, về thăm lại hoàng cung á, thì Ubali được tuyển vào cạo tóc cho Đức Phật. Đây là cái điều mà rất là đặc biệt. Cái giai đoạn mà Ubali cạo tóc cho Đức Phật đó, thì Ubali rất là cảm cái năng lượng từ bi, năng lượng giác ngộ của Đức Phật. Cho nên ngài làm việc cạo râu cạo tóc cho Đức Phật rất là chuyên nhất, nên là không dám nghĩ một ý nghĩ nào khác, là chuyên nhất vô cái công việc của mình thôi. Ngài có cái đặc biệt đó. Rồi đến một thời, khi mà các hoàng tử nghe được cái giáo pháp giác ngộ của Đức Phật, thì các hoàng tử đó xin phát tâm xuất gia theo Phật để đi con đường giác ngộ. Thì chia ra nhiều đợt lắm. Cái đợt đầu á, thì cũng những cái vị hoàng tử được Ubali cạo tóc cho. Thì trong khi cạo tóc cho các hoàng tử, trước khi làm lễ xuất gia đó, thì Ubali khởi lên cái tâm ý rất là u buồn. Ngài nghĩ rằng các hoàng tử vì cảm được cái năng lượng giác ngộ, cảm được cái chốn về giác ngộ, mà từ bỏ tất cả những gì đang có, những gì đang thụ hưởng, mà theo thức Phật để đi con đường giác ngộ. Mà mình, cái bản thân mình lại không có đi theo xuất gia tu học con đường giác ngộ với Đức Phật được. Bởi vì Ngài nghĩ rằng mình đang ở cái giai cấp rất là thấp hèn, không thể nào được nhận vào xuất gia. Nghĩ như vậy cho nên Ngài buồn khổ và khóc lóc. Lúc đó thì Ngài Xá Lợi Phất, Ngài cảm được cái chỗ đó của Ngài Ubali, cho nên Ngài mới khuyên rằng: nè ông, Đức Phật xiển dương cái tinh thần giác ngộ, mà trong cái thể tánh giác ngộ, trong cái thể tánh thanh tịnh vô nhiễm đó đó, nó đâu có cái niệm sang hèn đâu, đâu có giai cấp trong đó đâu. Ông cứ, nếu mà ông có lòng muốn xuất gia theo Phật đi trọn con đường giác ngộ, thì cứ ông đi theo tôi và tôi sẽ hướng dẫn ông gặp Đức Thế Tôn. Tôi chắc chắn rằng Đức Thế Tôn sẽ nhận ông vào tăng đoàn giác ngộ. Thì khi đó Ngài Ubali rất là mừng rỡ và đi theo Xá Lợi Phất đến gặp Đức Thế Tôn. Thì Đức Phật cảm được
Ubali trong cái thời gian cạo râu tóc cho mình rồi, cho nên Ubali xin là Đức Phật nhận lời liền. Đó. Mà cùng cái thời gian đó đó, cùng cái thời gian mà Đức Phật cho Ubali xuất gia đó, thì các ngài A Nan Luật, A Nan, Đề Bà Đạt Đa và Bạc Đề đều xin xuất gia. Tức là các hoàng tử đó cùng xin xuất gia cùng một thời với lại Ubali. Nhưng mà cái đặc biệt của cái bậc giác ngộ là sao? Ngài cho Ubali cạo tóc xuất gia trước mấy cái vị hoàng tử kia. Tại sao? Tại vì Ngài biết rằng những vị hoàng tử này nè quen cái thói mà ở trong cung điện đó, biết mình là cái cao sang, quyền quý, thành ra luôn luôn có cái tâm ngã mạn, khinh người. Đó. Cho nên cho Ubali xuất gia trước. Tại vì sao? Ubali xuất gia trước á, thì mấy ông hoàng tử này xuất gia sau thì phải tôn Ubali làm sư huynh, chứ không nói mà đó. Mà khi mà làm lễ xuất gia đó, những cái vị mà được cạo tóc đó phải đảnh lễ cái vị xuất gia trước mình. Tức là những vị hoàng tử đó phải đảnh lễ Ubali. Quý vị thấy đặc biệt không? Nhưng mà thầy đố quý vị, khi mà tuy là Ubali xuất gia trước, được những vị hoàng tử xuất gia sau và tôn quý đảnh lễ mình, nhưng trong này nó có khởi không? Hả? Có khởi không? Làm sao mà khỏi được? Tại vì Phật biết rõ cho nên đó, Ngài an bài như vậy. Và trong tâm thức của những vị hoàng tử kia thế nào cũng khởi. Cái ông đó, ông Ubali đó, ngày xưa ông thấp kém hơn mình, ông ở tột cùng trong xã hội, mà mình đó là ở cái địa vị cao sang, thấy không? Nó luôn luôn nó có cái tâm gì? Cái tâm nhơn ngã, cao thấp liền, nhơn ngã so sánh và phê phán. Đó. Nào là mình đó, là hoàng tử thì mình sao? Có ăn có học đàng hoàng. Còn Ubali là cái người nghèo, cực nghèo, không có một chữ trong bụng. Thấy không? Thì nếu mà khởi như vậy thì ai hơn? Có phải là thấy mình hơn Ubali không? Thấy mình cao hơn Ubali không? Rồi mình được có nhiều cái mình giàu sang hơn, mình sang quý hơn, trong khi Ubali thì ở tận cùng dưới đáy của xã hội. Thì cái đó là gì? Cũng là thấy mình hơn người khác. Nhiều thứ lắm trong cuộc sống á, nhiều cái thứ mà nó khởi lên để cho mình nhìn người khác. Mình luôn luôn mình nhìn người khác à. Nhìn người khác để làm chi? Để thấy người ta thua mình và mình hơn họ. Cái tâm đó là tâm gì? Quý vị biết không? Đó là cái tâm nhân ngã. Mà cứ nhiều lần như vậy, nhiều cái niệm như vậy nó khởi lên, và hàng ngày mình đi theo những cái niệm đó thì nó hình thành cái gì? Hình thành cái núi nhân ngã. Phải không? Cho nên mỗi người có một cái núi nhân ngã ở trong cái nội tâm của mình. Nhưng mà không phải cái người mà có cái tâm ngã mạn có cái núi nhân ngã không đâu. Ngược lại với cái ngã mạn là gì? Cái tâm tự ti, là thấy mình thấp kém. Khi mà thấy mình thua người khác, thấy mình không bằng người khác, thấy mình tu không bằng người khác, thấy mình thông không bằng người khác,
thì cái đó là vẫn là cái gì? Cái đó vẫn là cái núi nhân ngã. Cho nên cái núi nhân ngã không phải chỉ có cái mặt ngã mạn, mà còn có cái mặt tự ti. Thì nếu mà cái núi nhân ngã nó có hai mặt như vậy, thì ở trong cái thể tánh giác ngộ nó có không? Nó có cái ngã mạn, nó có cái tự ti không? Nó có cái núi nhân ngã không? Nè, trong cái thể tánh giác ngộ không có tất cả những cái thứ đó. Cho nên muốn thể nhập giác ngộ thì phải làm sao? Phải làm sao mà xả những cái niệm dính mắc. Nhưng mà thầy đố quý vị làm sao xả? Làm sao? Cái quan trọng là làm sao mà xả được những cái niệm dính mắc. Quý vị đang dính mắc một cái niệm, thí dụ như cho mình đúng, cho mình hay, cho mình giỏi. Ngay khi đó quý vị xả được không? Xả được không? Tại sao? Tại sao xả không được? Cái lực của nó mà xả. Nếu mà ngay khi đó nó không có cái chốn về, phải không? Chỉ có cái lòng muốn thể nhập vào cái thể tánh giác ngộ mới xả nổi cái niệm dính mắc đó. Nó giống như cái người mà muốn đi Mỹ hồi xưa đó. Bởi vì muốn đi Mỹ cho nên mới xả cái niệm ở Việt Nam, phải không? Mà nếu mà không xả cái niệm Việt Nam, làm sao đi Mỹ nổi? Cái thời mình đi Việt Biên á, thấy không? Quý vị thấy chỗ này không? Cho nên phải có cái mục tiêu, phải có cái chốn về, và còn biết được cái niệm dính mắc này nó đang hình thành cái núi nhân ngã của trong chính mình, và chính cái núi nhân ngã đó sẽ ngăn che cái chốn về của mình, chốn về giác ngộ. Mà phải vậy không? Ngay trong cái đời sống của các sư cô sư chú này, nó có cái núi, mỗi người nó có cái núi nhân ngã không? Có. Dù là người lớn, người nhỏ, cái người tu lâu, cái người mới tu, đều đang hình thành cái núi nhân ngã của chính mình. Thành ra muốn xả, muốn phá được cái núi nhân ngã đó thì tụi con phải có cái mục tiêu giác ngộ rõ ràng. Giác ngộ để làm gì? Giác ngộ để giải thoát tất cả những cái niệm dính mắc, phá tất cả những cái vô minh, tham ái và sân hận. Đó, cái chỗ thể nhập đó. Thể nhập vào cái thể tánh thanh tịnh, rộng rang và vô nhiễm, thì mới giải thoát tất cả những cái vô minh, tham ái. Thì khi đó còn cái núi nhân ngã không? Núi nhân ngã tan. Thì cái thời của Ngài Ubali và cái thời của các hoàng tử cũng vậy. Nếu mà các vị đó bị cái núi nhân ngã nó che lấp, nghĩa là hàng ngày cái tô bồi những cái niệm dính mắc của mình, thì quý vị đó có giác ngộ nổi không? Không giác ngộ nổi. Tại vì hàng ngày nếu mà tô bồi cái núi nhân ngã, tô bồi những cái niệm dính mắc, chỉ muốn thỏa mãn cái niệm dính mắc của mình thôi. Dù là dính mắc vào đúng sai, dính mắc vào hay giỏi, hay là dính mắc vào tất cả những cái hưởng thụ của cuộc sống. Nếu mà chỉ muốn thỏa mãn, thì người đó có giác ngộ nổi không? Không giác ngộ nổi. Chỉ trừ phi quý vị nhận ra được chính cái niệm dính mắc này nó đang trói buộc mình, nó đang làm mình đau khổ, thì quý vị mới có cái lòng muốn thể nhập vào giác ngộ để mà xả cái niệm dính mắc và giải thoát cái cội gốc của vô minh, tham ái và sân hận. Còn thấy rõ chỗ này không? Thì ngày xưa Ngài Ubali và ngay cả cái nhóm hoàng tử đó cũng vậy nữa. Tuy bình thường khi mà chưa giác ngộ thì lẽ nhiên họ có khởi chứ, có khởi những cái niệm dính mắc. Thì bên Ngài Ubali thì dính mắc về, có thể là dính mắc về cái chỗ tự ti, nhưng mà
bên các phần tử thế nào cũng khởi lên những cái niệm về ngã mạn, về khinh thường người khác, thấy không? Nhưng Ngài biết rằng đây là cái dính mắc, những cái niệm dính mắc mang đến khổ đau và trói buộc mình trong cái sinh tử. Cho nên các ngài chọn giác ngộ để mà xả tất cả những cái niệm đó. Và cuối cùng thì sao? Cuối cùng thì Ubali cũng được giác ngộ, và bên các phần tử ngài A Na Luật cũng được giác ngộ. Hai bên, thấy không? Thì rõ ràng là hai bên nào cũng có núi nhân ngã hết. Nhưng mà mỗi ngày cái núi nhân ngã đó nó mòn. Tại sao nó mòn? Tại sao cái núi nhân ngã nó mòn? Tại vì các ngài quyết lòng chọn cái thể nhập vào giác ngộ để mà giải thoát cái núi nhân ngã. Chọn giác ngộ để mà xả những cái niệm dính mắc. Mà khi mà đã quyết lòng như vậy, đã làm được như vậy, thì mỗi cái niệm dính mắc mỗi ngày đó, nó có rã không? Nó sẽ rã ra. Cái nhờ những cái niệm dính mắc nó rã ra, thì núi nhân ngã nó mỗi ngày nó mỗi mòn. Phải không? Và khi mà núi nhân ngã nó mòn đến khi đủ sức mạnh, đủ sức lực để mà thể nhập vào cái thể tánh giác ngộ, thì bằng cái lực của giác ngộ đó giải thoát hoàn toàn cái núi nhân ngã đó, nó không còn nữa. Tụi con có hiểu chỗ nào, cái chỗ kỳ diệu không? Quý vị có muốn vậy không? Thầy đọc nghe, thầy đọc cho mấy câu thơ nè. Dời ngọn núi nhân ngã, sừng sững ngăn trốn về. Lực bạc sơn bật dậy, giác ngộ thoát lầm mê. Quý vị nghe rồi có hiểu cái bài thơ nào không? Thầy đọc lại nghe ha. Dời ngọn núi nhân ngã, sừng sững ngăn trốn về. Lực bạc sơn bật dậy, giác ngộ thoát lầm mê. Hai câu đầu nó dính nhau. Hai câu đầu là dời ngọn núi nhân ngã, sừng sững ngăn trốn về. Tại vì cái núi nhân ngã nó còn đó, mà cái núi nó sừng sững nó ngăn rồi, làm sao về? Làm sao về cái chốn về giác ngộ? Đó, cho nên phải khi mình biết rằng mình muốn thể nhập vào cái tâm thể giác ngộ, thì phải dời cái ngọn núi nhân ngã đó. Mà trước khi dời cái ngọn núi nhân ngã, phải dời mỗi cái niệm gì? Mỗi cái niệm dính mắc hàng ngày. Đó. Dính mắc vào gì? Đúng sai hay giỏi tốt xấu. Cái niệm chấp thân, hưởng thụ, ăn uống, ngủ nghỉ. Đó là những cái niệm dính mắc. Phải không? Nếu phải dời nó thì mình sẽ dời được cái ngọn núi nhân ngã. Và nếu mà mình trong cái giai đoạn mà mình dời ngọn núi nhân ngã, mà mình có cái lòng mà muốn thể nhập càng lúc càng mạnh, thì tự nhiên cái lực gì? Cái lực bạc sơn nó sẽ bật dậy. Đó. Cuối cùng mình đánh thức được cái lực bạc sơn của mình. Bạc sơn là gì? Cái lực mà muốn cho giác ngộ để nó tróc luôn cái gốc của sinh tử á. Cái lực đó sẽ bật dậy. Và khi cái lực đó bật dậy rồi thì sao? Nó là cái đòn bẩy. Thấy không? Cái lực bạc sơn đó, cái lực mà muốn giác ngộ để tróc cái gốc sinh tử đó, nó sẽ bật dậy và đẩy mình hoàn toàn thể nhập vào cái tâm thể thanh tịnh rộng rang của chư Phật. Để khi đó rồi giải thoát tất cả những lầm mê. Cho nên mới nói là lực bạc sơn bật dậy, giác ngộ thoát lầm mê. Thấy không? Đó. Thì trong cái buổi pháp thoại này, thầy mong cho tất cả các sư cô, sư chú, tất cả những thiền sinh ở trong tăng đoàn Phổ Môn Xứ Từ, ở Houston,
và ở các nơi, cũng như những Phật tử đang online trong buổi pháp thoại này có lòng muốn xả bỏ những cái niệm mê chấp của mình, những cái niệm dính mắc của mình, và muốn thể nhập hoàn toàn vào cái thể tánh giác ngộ để giải thoát hẳn cái núi nhân ngã đó. Thầy cho một cái hình ảnh cho quý vị thấy. Nếu mà trời đang có băng có tuyết, mà mặt trời không lên á, thì băng tuyết nó tan đúng không? Băng tuyết không tan nổi, phải không? Cho nên chỉ có mặt trời lên thì băng tuyết nó mới dần dần nó tan. Và khi băng tuyết dần dần nó tan á, thì từng cái bông tuyết nó rớt xuống nó cũng tan, chứ nó không có kết thành băng như là khi không có mặt trời. Thì những cái bông tuyết nó tuy nó có mà nó tan đó là những cái niệm dính mắc của mình. Nếu mà ngay đó mình có cái chốn về, mình có cái mục tiêu giác ngộ, thì tự động mình xả những cái niệm dính mắc được. Nó giống như bông tuyết nó rớt xuống, nó gặp mặt trời thì nó tan. Cái đó là riêng cái niệm dính mắc. Còn cái nguyên một cái khối băng á, tức là cái núi nhân ngã đó, thì nó nhờ có mặt trời này chói chang vậy mà cái băng nó mới mềm dần đến khi nó chảy thành nước và nó bốc hơi. Đó. Thì khi đó có mặt trời là tất cả băng tan, tuyết tan, những bông tuyết cũng tan. Đó. Thì khi mà băng tan, tuyết tan, tất cả tan hết rồi thì còn lại gì? Còn lại cái ánh mặt trời chói lọi của mùa xuân ấm áp, mang lại cái đất trời có cái màu xanh của cây, của cỏ, của một cái sức sống giác ngộ. Quý vị có muốn vậy không? Thầy chúc cho tất cả chọn giác ngộ để mà xả những cái niệm dính mắc của mình, cũng như chọn thể nhập để mà giải thoát tất cả cái núi nhân ngã của chính nên mình. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Và mời thiền sư Phổ Môn có đôi lời cùng đại chúng. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Kính thưa thiền sư Suối Từ, kính thưa tăng đoàn Phổ Môn Suối Từ và tất cả quý vị đang có mặt trên online. Thiền sư Suối Từ đã kể câu chuyện về hình ảnh của Đức Thế Tôn độ sanh, độ cho ngài Upali, cũng như là độ cho tất cả những người công tôn vương tử ở trong hoàng tộc. Thiền sư Suối Từ nói rất là rõ về cái chỗ dính mắc của Upali, cũng như cái chỗ dính mắc của những người trong hoàng tộc. Thì thầy muốn cho quý vị rõ hình ảnh của Đức Thế Tôn. Quý vị thấy hình ảnh của Đức Thế Tôn, một bậc thầy giác ngộ. Vì tâm thể đã trở nên rộng rang, thanh tịnh, vô nhiễm, cho nên nơi đó có đầy đủ trí tuệ, có đầy đủ từ bi, có đầy đủ diệu dụng và đại nguyện độ sanh. Cho nên tất cả những học trò mà khi đứng trước Đức Thế Tôn như là đứng trước cái gương á, Đức Thế Tôn thấu suốt được tâm thức của từng đệ tử. Đó là trí tuệ đó. Ngài thấu được cái tâm của đệ tử, Ngài thấu được cái tâm dính mắc của Upali, cho mình là giai cấp hạ tiện. Ngài thấu được cái tâm của những cái công tôn vương tử, tự cao, ngã mạn,
cho mình là hơn người. Vì thấu được tâm của đệ tử, cho nên Đức Thế Tôn thương tất cả đệ tử. Mà có một cái buổi lễ xuất gia như thế, như cái câu chuyện mà Thiền sư Suối Từ đã nêu ra, là cho Ubali làm sư huynh. Như vậy là cái hình ảnh đó là phải có trí tuệ mới thấy được tâm thức của đệ tử. Phải có tình thương mới thương được đệ tử. Và có diệu dụng mới bày cái phương tiện đó. Bởi vì Ngài thấu được, cho nên Ngài mới bày cái phương tiện. Và Ngài biết được trong tâm đệ tử đầy những dính mắc, đầy những cái niệm ta người. Quý vị nhìn thấu được bậc thầy giác ngộ là như thế nào chưa? Phàm phu nhìn vào sanh tâm phân biệt. Chắc chắn là khi Đức Phật cho Ubali được làm sư huynh, thì chắc chắn là trong tâm của những công tôn vương tử làm sao? Rất là gì? Có lầm bầm không? Có lầm bầm. Đố quý vị có trách Đức Thế Tôn không? Có trách Đức Thế Tôn. Nhiều khi nói rằng chắc Đức Thế Tôn sao mà không hiểu gì hết vậy? Tự nhiên cho cái người giai cấp Chiên Đà La lại đi làm sư huynh. Thấy không? Thành ra phải khởi tâm phân biệt. Và không những phân biệt Ubali mà bây giờ phân biệt luôn cả Đức Thế Tôn. Còn Ubali mà nghe như vậy thì sao? Sanh tâm sợ hãi, hoảng loạn lên. Không biết Đức Thế Tôn đang bày cái trò gì đây? Dông bão sắp nổi tới rồi đó. Nếu mà Đức Thế Tôn cho con xuất gia trước, con cũng không biết chuyện gì xảy ra nữa. Phải không? Ở trong tăng đoàn kiểu này chắc là mấy người kia làm thịt con qua. Rất là hoảng loạn. Thì quý vị thấy ngay cả đứng trước Đức Thế Tôn, bậc thầy giác ngộ, mà tâm thức đệ tử vẫn gì? Hoảng loạn, vẫn phân biệt, vẫn phán xét, vẫn sợ hãi. Chắc chắn là vì lúc đó quy kính Đức Thế Tôn, cảm cái ân đức của Đức Thế Tôn, cái oai lực thanh tịnh của Đức Thế Tôn mà theo thôi. Chứ trong lòng vẫn đầy cái niệm ta người. Quý vị đồng ý như vậy không? Chứ đâu phải đứng trước Thế Tôn là những cái niệm ta người sẽ phải rụng rơi đâu. Không rụng đâu. Vậy thì những vị đệ tử trong thời Đức Phật á, nếu họ không có lòng muốn giác ngộ giải thoát á, cho dù trước Đức Thế Tôn hoặc theo Đức Thế Tôn 10 năm, 20 năm, 30 năm, niệm nhân ngã đó có dứt không? Dứt không? Cũng không dứt. Cho dù từng giây phút Đức Thế Tôn thấu suốt được tâm đệ tử bằng cái tình thương, khai mở điểm hóa, dùng nhiều phương tiện
cho các đệ tử trực nhận ra đâu là mê, đâu là giác. Nhưng đệ tử vẫn chọn sống trong mê, vẫn chọn sống trong vô minh, tham ái và sân hận, thì cho dù ở bên cạnh Đức Thế Tôn cũng vẫn trôi lăn. Quý vị có thấy được cái chỗ này không? Cho nên cái điều chính là mỗi người phải biết trăn trở cái sự dính mắc trong tâm của mình. Trong thời Phật, Ubali sau khi được khai mở tuệ giác, Ubali trăn trở cái sự dính mắc. Tăng đoàn của Đức Phật, những vị đó cũng trăn trở cái sự dính mắc, và chính họ phát tâm cầu giác ngộ để giải thoát cái sự dính mắc đó. Những vị đệ tử đó phải tha thiết muốn giác ngộ giải thoát thì mới thể nhập vào cái thể tánh thanh tịnh của chư Phật, mới giải thoát được cái sự dính mắc. Còn không thì vẫn dính mắc, cho dù vẫn sống bên cạnh của Đức Thế Tôn và được khai mở tuệ giác từng giây từng phút. Quý vị có nhận ra điều đó không? Nhưng cái điều đặc biệt là những học trò trong thời Phật hầu hết là những người có trăn trở, có thao thức chốn về giác ngộ. Cho nên cho dù núi nhân ngã nó sừng sững cỡ nào thì cái lòng thôi thúc muốn trở về quê hương giác ngộ nơi những vị đó vẫn rất là mạnh, rất là tròn đầy. Nhờ đó Đức Phật khai mở đến đâu, tuệ giác của đệ tử bừng sáng đến đó, và những dính mắc trong tâm từ từ nó được vỡ tung rơi rụng. Còn nếu như thời nay, cho dù mình ở trước những bậc thầy giác ngộ, được khai mở tuệ giác, mà cái nỗi thao thức muốn trở về quê hương thanh tịnh rộng rang vô nhiễm nó không lớn, mà núi nhân ngã quá lớn, thì sao quý vị? Thì sao? Sập nổi không? Không bao giờ sập. Cho nên cái quan trọng không phải là núi nhân ngã chúng ta sừng sững bao nhiêu, lớn bao nhiêu, mà quan trọng là cái nỗi thao thức trăn trở muốn trở về quê hương thanh tịnh rộng rang vô nhiễm. Chỉ có về đó mới giải thoát tất cả sự khổ đau dính mắc trong tâm. Thì quý vị nhìn thấy cái mầu nhiệm của Đức Thế Tôn trong suốt 49 năm độ sanh, Ngài chỉ làm một việc duy nhất là khai thị chúng sanh ngộ nhập Phật trí kiến. Mới nhận đệ tử vào là Ngài đã gì? Ngài đã khai mở tuệ giác rồi. Chỉ thẳng cái chốn về giác ngộ, chỉ thẳng cho đệ tử thấy rõ cái sự dính mắc. Ngài có bày bao nhiêu phương tiện thì cũng nằm đi thẳng vào đánh thức cái chốn về giác ngộ, và chỉ cho đệ tử thấy được cái sự dính mắc nó đưa mình đi trôi lăn như thế nào. Quý vị thấy. Thì ở đây, quý thầy ở đây cũng vậy. Từng ngày, từng giây, từng phút đánh thức cái chốn về giác ngộ cho quý vị. Chỉ cho quý vị thấy rõ cái núi nhân ngã nó đang dính ở mình như thế nào, đang sừng sững như thế nào, đang làm khổ mình, khổ người như thế nào. Mình phải thấy cái sự dính mắc, và mình muốn giải thoát cái sự dính mắc đó, và mình mới đi cầu được khai mở tuệ giác để thể nhập vào cái thể tâm thanh tịnh rộng rang vô nhiễm và giải thoát cái sự dính mắc đó. Quý vị thấy thời Đức Phật
Mà đệ tử ở trước Phật mà không muốn giải thoát thì cũng vẫn dính mắc cũng vẫn trôi lăn. Huống gì ngày nay sau khi Đức Phật đã nhập Niết Bàn rồi. Hầu như là chúng ta đọc kinh, sách, những lời khai thị của Đức Phật, bỏ vào trong tâm. Nhưng càng bỏ vào thì lại càng gì? Càng dính mắc. Đi tu là mỗi ngày trở về cái thể tâm thanh tịnh. Đi xuất gia là mỗi ngày làm sao giải thoát cái niệm ta người. Nhưng nếu mục tiêu giác ngộ không có thì đi tu mỗi ngày nuôi lớn cái niệm nhân ngã ta người. Tu thấy mình tu lâu hơn người. Tu để thấy rằng tăng giỏi hơn ni. Tu để thấy rằng tôi tu nhiều hơn người khác. Tu một ngày để thấy rằng kinh điển của tôi rất là nhiều. Tôi hiểu biết rất là nhiều. Tôi tu 10 năm, tôi tu 20 năm, tôi tu 30 năm. Tôi càng tu thì tôi càng trở thành người bị ở gì? Ở tù. Tôi đi tu càng lâu thì tự nhiên tôi bị nhốt trong ngục tù của gì quý vị? Của ta người. Tôi tu càng lâu thì cái núi ta người nó càng sừng sững. Tôi tu càng lâu thì tôi thấy ai cũng không bằng tôi. Mà nếu nghe ai đó mà hơn tôi là bắt đầu trong này sao? Nó nổi điên lên. Nó oán hận. Nó trách móc. Ủa? Sao càng tu lại càng nuôi lớn cái núi nhân ngã? Càng tu mình lại thấy mình có bằng này, cấp kia, chức vụ này, chức vụ kia, chùa to, Phật lớn, bổn đạo nhiều. Quý vị có muốn tu cuối cùng như vậy không? Quý vị có muốn càng tu để mình thấy tôi tu lâu hơn người kia, tôi tu giỏi hơn người kia, tôi lầu thông kinh điển hơn người kia, và tôi có quyền coi thường người khác, tôi có quyền chà đạp người khác. Đó có phải là đệ tử của Đức Thế Tôn không? Nếu tâm mình như thế, đó có phải là đệ tử của Đức Thế Tôn không? Và đó là có phải là tâm nguyện của Đức Thế Tôn muốn nhìn thấy đệ tử như thế không? Cho nên chúng ta phải rõ suốt. Đức Thế Tôn có mặt trên đời này không phải là để cho đệ tử ôm những lời của Ngài dạy, mà những điều Ngài khai thị là nhằm đánh thức cái tuệ giác nơi mỗi đệ tử, và cho đệ tử thấu rõ được cái núi nhân ngã đệ tử đã gây dựng nhiều đời nhiều kiếp như thế nào, và dẫn đệ tử đi trôi lăn như thế nào.
Và từng bước Đức Thế Tôn làm sao giúp cho đệ tử bật tung được cái chốn về giác ngộ để giải thoát cái cội nguồn vô minh, tham ái và sân hận. Đó là cái nhân duyên Đức Thế Tôn có mặt trên cuộc đời này. Mình là đệ tử của Đức Thế Tôn. Thường mình phải xét lại mình. Sao mình càng tu mình lại càng coi thường thiên hạ như vậy? Mình càng tu mình càng thấy không ai bằng mình hết. Mình càng tu mình có quyền phán xét người khác, có quyền phỉ báng người khác. Ai cho mình cái quyền đó? Ai cho mình cái quyền phán xét? Ai cho mình cái quyền phỉ báng? Và mình cũng chẳng biết đối tượng trước mặt mình là ai. Cứ miễn sao là ai trên thế gian này cũng phải thua mình mới chịu. Còn nghe ai hơn mình là mình bắt đầu sanh tâm phân biệt, phán xét, chỉ trích, mà không cần biết được người đó là ai. Mà cũng làm sao biết được tâm mình đầy dẫy những cái núi nhân ngã, nó bao phủ mình rồi. Cho nên cái câu chuyện của Đức Thế Tôn độ cho Ngài Ubali và những công tôn vương tử ở trong hoàng tộc rất là mầu nhiệm, để chúng ta thấy được cái tuệ giác của Đức Thế Tôn, cái sự rỗng rang thanh tịnh vô nhiễm của Đức Thế Tôn, như cái gương có thể thấu suốt được tâm đệ tử mà không gì ngăn ngại. Từng bước Ngài khai mở điểm hóa, cho dù đệ tử có mắng có chửi gì thì cũng ảnh hưởng gì Đức Thế Tôn không? Không ảnh hưởng gì Đức Thế Tôn hết, bởi vì Đức Thế Tôn là vô nhiễm rồi. Mà chắc chắn là đệ tử cũng phải lầm bầm Đức Thế Tôn chứ, phải không? Cũng như ở đây quý vị thế nào mà không lầm bầm quý thầy? Nhưng mà lầm bầm thì lầm bầm, ai bị bầm? Ai bị? Mình bầm là mình khổ, mình bầm là mình trôi lăn, chứ đâu phải Đức Thế Tôn trôi lăn đâu, đâu phải quý thầy trôi lăn đâu. Nhưng mà vì tuệ giác, vì tình thương mà phải bày phương tiện cho Ubali. Đức Thế Tôn đã muốn đánh thức cái tiềm năng giác ngộ trong Ubali, cho Ubali muốn thoát ra khỏi cái tự ti mặc cảm. Đó cũng tạo cho Ubali trở thành cái nỗi trăn trở. Và Đức Thế Tôn cũng tạo phương tiện cho những người ở trong dòng tộc trăn trở cái sự ngã mạn của mình. Đó là phương tiện mà Đức Thế Tôn muốn khai mở cho đệ tử. Quan trọng là cuối cùng Đức Thế Tôn có đưa tất cả đệ tử thể nhập vào thể tánh thanh tịnh rộng rang vô nhiễm hay không? Đức Thế Tôn giúp cho đệ tử giải thoát cái sự dính mắc ta người hay không? Đó là tâm nguyện của Đức Thế Tôn. Tuy nhiên đệ tử có muốn hay không chứ? Trong thời Phật cũng có đệ tử đâu có muốn. Điển hình là gì? Đề Bà Đạt Đa. Sau khi ở trong tăng đoàn, cũng vì cái núi nhân ngã, cũng từ bỏ Đức Thế Tôn, rời tăng đoàn, lập một tăng đoàn khác, sanh tâm phỉ báng, oán hận, chống phá tăng đoàn của Đức Thế Tôn. Vậy thì kiểu nào cũng có hết, phải không? Ăn thua là mình muốn, mình đi theo Đức Thế Tôn,
mình muốn cái gì? Mình muốn giác ngộ để giải thoát cái sự dính mắc ta người, hay là mình muốn nuôi lớn cái dính mắc ta người? Nếu mà cái người muốn nuôi lớn cái dính mắc ta người thì sớm hay muộn gì cũng rời tăng đoàn. Cũng giống như là Đề Bà Đạt Đa cuối cùng phải rời Đức Thế Tôn để đi lập một cái tăng đoàn khác. Vậy thì cái chuyện giác ngộ giải thoát đâu có phải là Đức Thế Tôn có thể làm cho mình giác ngộ giải thoát. Nếu mình không muốn thì Đức Thế Tôn hoặc là muôn ngàn Đức Thế Tôn có mặt ở đó thì cũng không hề ảnh hưởng tới cái sự chấp vào cái núi nhân ngã của mình hết. Quý vị có nhận ra điều này không? Cho nên bây giờ cái quan trọng là gì? Cái vấn đề là do ai? Do mỗi quý vị đó. Chốn về thì đã hiện ra trước mắt rồi. Núi nhân ngã thì cũng đã hiện ra trước mặt rồi. Muốn cái gì thôi. Muốn thể nhập vào thể tánh thanh tịnh rộng rang vô nhiễm của chư Phật để giải thoát cái sự dính mắc của ta người. Hay là muốn bỏ Đức Thế Tôn để đi theo cái sự dính mắc. Đó là quyết định của mỗi người. Không phải là quyết định của Đức Thế Tôn, cũng không phải là quyết định của những bậc thầy giác ngộ. Thành ra hôm nay trong cái ngày Thiền sư Suối Từ khai mở tuệ giác và dựng dậy cái câu chuyện độ sanh giữa Đức Thế Tôn và Upadi, thì quý thầy mong rằng cái năng lượng giác ngộ của Đức Thế Tôn giúp cho quý vị hướng về năm thể tánh của Đức Thế Tôn, sự rộng rang thanh tịnh vô nhiễm, trí tuệ tròn đầy, tình thương vô điều kiện, diệu dụng độ sanh và đại nguyện. Hãy hướng về cái năng lượng đó của Đức Thế Tôn, của những bậc thầy giác ngộ. Phát nguyện mong cho con được sớm thể nhập vào cái thể tánh đó, để giải thoát cái núi nhân ngã bao trùm con trong vô lượng kiếp, làm khổ con và khổ những người chung quanh. Nam mô Phật, Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Trở về an trú chân nguyên, cuộc đời thôi hết đạo điên, tâm thường như hư không.